các bạn, là Phượng đây. Việt Nam mình có nhiều món ăn rất là phong phú đúng không các bạn? Làm từ nếp, làm từ gạo. Ví dụ như bột nếp, mình có thể nấu chè trôi nước. Hôm nay Phượng sẽ hướng dẫn cho các bạn bột nếp. Thay vì mình nấu thì mình nên chiên. Đó là món bánh cam chiên lúc lắc nha các bạn. Nào các bạn cùng vào bếp với Phượng. Chuẩn bị đậu xanh làm trước một ngày cho Phượng. Ngâm đậu xanh cho nở, vo và nấu đậu xanh. Phượng nấu đậu xanh như là nấu cơm á. Sau khi đậu xanh của Phượng đã chín thì Phượng sẽ cho đường vào. Mình cho đường vào, mình sên. Và mình sên cho nó ráo nước. Sau khi đậu xanh của mình đã ráo thì mình sẽ bắt xuống bếp. Ráo như vậy là vừa rồi nha. Và mình sẽ ve tròn viên lại. Viên đậu xanh mình khoảng chừng 15g, 15 đến 20g. Mình sẽ ve chặt cái viên đậu xanh lại và mình bỏ cho vào ngăn đông một ngày để cho cái đậu xanh của mình là thật là cứng lại. Và qua ngày sau thì mình mới bắt đầu mình làm nếp. Mình làm nhiều đậu xanh á, mình bỏ trong tủ lạnh á, để khi nào mà nhà mình có cần ăn á, thì mình sẽ đem ra mình làm bột bên ngoài thôi. Và bắt đầu mình sẽ chuẩn bị cho Phượng là bột nếp vào thau. Đường Phượng cho vào một cái ly. Muối, và chuẩn bị cho Phượng là nước sôi là 70 độ. Mình cho nước vào trong ly mà mình đã có muối và đường đó. Nước sôi lúc này là 70 độ nha. Và mình khuấy đều cho tan đường và muối. Thì trong cái thời gian mình khuấy tan đường và muối thì cái nhiệt độ trong nước của mình sẽ hạ xuống là còn khoảng 60 độ. Thì lúc đó là tầm đó là mình vừa để nhồi bột rồi đó. Thì lúc này là nước của mình đã tầm khoảng 60 độ đó các bạn. Sau đó ta sẽ cho nước vào trong thau và chúng ta quậy bột. Mình không quậy nước quá sôi. Nước quá sôi sẽ làm cho bánh mình bị chai không nổi. Nước quá nguội sẽ làm cho bánh của mình bị nhão. Khi nước quá nguội, bánh của mình nhão thì mình chiên á rất dễ bể nha các bạn. Các bạn cứ theo dõi từng bước của Phượng thì các bạn sẽ làm thành công. Hôm nay Phượng sẽ hướng dẫn các bạn rất là tỉ mỉ và rất là chậm để các bạn có thể, ai cũng có thể vào bếp làm được. Sau khi mình trộn bột xong thì mình sẽ để ra ngoài bàn và mình nhồi. Mình sẽ rửa tay thật sạch và sau đó mình sẽ nhồi. Mình nhồi bột này nếu mình thấy bột của mình á, là tùy bột. Có loại bột thì sẽ rất là khô, hút nước nhiều thì các bạn có thể cho Phượng thêm một ít nước nữa, khoảng 10 đến 20 ml nước nữa thôi. Mà nước của mình cũng lúc này cũng vẫn là 60 độ nha. Và mình nhồi cho khi nào khối bột của mình sẽ mịn lại. Mềm mịn nha các bạn, không có mềm nhão nha. Tức là vừa chắc tay nha. Đó, khối bột của mình như vậy là vừa nè. Vừa chuẩn bị một chén mè trắng, một chén nước.
Và bây giờ là Phượng sẽ đem những cái viên đậu xanh của mình đã để qua một đêm trong ngăn đông ra. Các bạn thấy không? Rất là cứng. Sau đó mình sẽ mình sẽ lấy một viên bột kích cỡ, nếu mà cái viên đậu xanh của mình 20g thì kích cỡ viên bột này là 30g nha. Và mình bọc cái viên bột là bọc bột bên ngoài, đậu xanh bên trong, và mình sẽ bọc cho thật là chặt, không để không khí lọt vào bên trong. Tức là mình phải nắm cho thật là chặt. Nguyên nhân vì sao mà Phượng làm cái nhân đậu xanh trước một ngày và bỏ vô ngăn đông để cho cái viên đậu xanh mình thật là cứng, để khi mình nắm chặt bột thì mình sẽ cái viên của mình sẽ thật là chặt, để mà không có không khí lọt vào bên trong. Nếu mà không khí lọt vào bên trong thì cái hiện tượng nổ trên lúc mà các bạn chiên sẽ xảy ra ngay lập tức, là cái bánh cam của mình sẽ bị nổ ra và mình sẽ bị thất bại. Các bạn phải chịu khó xe thật chặt cho Phượng nha, lăn thật là nhiều lần. Hai tay các bạn phải siết vào nhau để mà cái viên bột này thật là cứng nha. Các bạn phải lăn thật là nhiều lần nha các bạn. Hai tay các bạn phải siết vào nhau, và sau đó các bạn xong đó thì các bạn sẽ thả vào nước. Thả vào nước xong các bạn phải đem ra liền và lăn qua mè. Các bạn thảy vào chén mè để đó. Và tiếp tục mình vẫn làm cho hết lượng bột cho Phượng. Thì cái lượng bột này Phượng sẽ làm được khoảng 9 cái bánh cam. Và sau khi là mình đã bỏ vào chén mè hết rồi thì bắt đầu mình sẽ lăn lại một lần nữa. Lăn cho mè dính chặt lại trong bột, và cái bột của mình, cái bánh cam của mình phải thật là chặt lại. Đây là mình lăn lần thứ hai. Và khi là cái viên của mình đã chặt rồi thì mình sẽ bỏ ra cái dĩa, mình để đó mà mình lăn hết cái số bánh cam còn lại cho Phượng. Lúc này mình sẽ chuẩn bị cho Phượng một cái nồi chiên. Thì dầu mình đổ là cho ngập cái bánh cam nha. Ngập cái bánh cam, mà cái bánh cam mình mới vừa bắt xong đó các bạn. Thì cái bánh cam này cái lượng dầu phải ngập, và cái nhiệt độ của dầu lúc này phải là 70 độ C. Mình sẽ thử coi mình chiên được chưa, thì mình sẽ lấy một cái viên bột nhỏ thôi, mình để dành một chút xíu bột. Khi cái viên bột mình thả vô mà nó lâm tâm nó sôi, cái viên bột nó sôi lâm tâm dầu là lúc đó là được nha. Là lúc đó là mình bắt đầu mình sẽ bỏ bánh cam cho mình chiên. Còn cái viên bột này khi bỏ vô mà các bạn vẫn chưa thấy nó sôi tâm lên thì là chưa được nha. Lúc này là Phượng vẫn thấy nó chưa sôi tâm nè, thì Phượng chưa bỏ bánh cam vô. Phượng phải thử bằng cái viên bột nhỏ nhất như vậy. Đó, bắt đầu nó hơi sôi tâm rồi đó các bạn. Và khi hơi sôi tâm là mình sẽ hạ bớt nhiệt độ lửa xuống. Mình bảo đảm cho nhiệt độ của dầu của mình là trung bình thôi, không sôi quá, không nóng quá nha. Nếu mà khi các bạn chiên mà thấy nó nóng, dầu nó có hiện tượng là nóng quá là các bạn tắt bếp hay làm Phượng và vẫn tiếp tục chiên nha, nhưng mình tắt bếp. Và khi thấy là cái dầu nó sôi tâm vậy là được rồi đó các bạn. Rồi Phượng đem vớt cái viên thử ra, và bắt đầu Phượng sẽ cho bánh cam vào Phượng chiên. Phượng sẽ chiên hai cách cho các bạn xem. Đây là Phượng chiên cách thứ nhất. Khi các bạn bỏ bánh vào trong dầu thì các bạn lấy đũa, các bạn khều khều để cái bánh của mình đừng có bị dính với đáy nồi đó. Các bạn cứ lăn qua lăn lại giùm Phượng, để cái bánh của mình đừng bao giờ bị dính đáy nồi hết. Đó, các bạn cứ lăn vậy nè. Các bạn đừng có để yên nha. Các bạn cứ lăn hết bánh này tới bánh kia, để mà cái bánh của mình không bị dính với đáy nồi.
lúc nào mình bỏ bánh xuống trong nồi thì cũng đều bị hơi dính dính các bạn, nên các bạn cứ phải lăn lăn giùm Phượng. Cái thời gian mà mình chiên bánh này tầm 15 phút đó. Đó, các bạn thấy không, nó cũng hơi dính dính đó, là Phượng vẫn phải lăn lăn. Sau đó thì các bạn thấy cái mặt bánh nó hơi ráo lại đó, hơi ráo lại nha các bạn, tức là nó vẫn không dính đáy nồi nữa, và cái mặt bánh của nó là xe lại. Thì các bạn lấy cho Phượng một cái vợt bằng phẳng như nè, các bạn sẽ lăn đều bánh cam, lăn hoài. Các bạn cứ lăn vòng tròn để cho bánh nó nở đều ra. Các bạn cứ lăn vòng vòng hoài giùm Phượng nha. Đó, Phượng cứ lăn đều hoài luôn. Bánh cam khó nhất là lúc khâu chiên, nên mình phải rất hết sức là cẩn thận cái khâu này. Mình chiên với cái lửa, cái dầu đừng quá nóng nha. Và Phượng cứ lăn gì hoài luôn. Khi các bạn lăn như vậy thì các bạn sẽ thấy từ từ bánh của mình nó sẽ có cái độ đàn hồi nổi lên á. Nếu mà khi lúc mà mình chiên mà mình thấy dầu của mình nóng quá thì mình tắt bếp nha. Và mình tắt bếp vẫn phải chiên, vẫn phải lăn liên tục nha. Rồi khi nào mình thấy dầu của mình hạ nhiệt nguội xuống thì mình bật lò lại. Nhưng mà theo Phượng thì Phượng để cái lửa nhỏ nhất thôi, là Phượng không có cần tắt bếp. Đó, Phượng vẫn phải lăn đều cái bánh cam liên tục như vậy. Cái món bánh cam này là cái món bánh tuổi thơ của Phượng. Phượng rất thích bánh cam này. Vì khi mà mình cầm lên đó các bạn, mình lắc kìa nè, cái nhân của nó lăn ở bên trong á, nghe hay lắm kìa. Các bạn cứ lăn giùm Phượng nha. Thì lúc này là bánh của mình bắt đầu là hơi vàng vàng rồi đó. Dầu mình nóng thôi chứ không sôi nha. Các bạn lăn đều tay, tại vì nếu mình không lăn đều thì cái phần nào mà nó nổi nhiều thì cái phần đó mà nó nổi quá lên thì là nó sẽ bị bể ngay lập tức. Nên các bạn phải lăn đều tay giùm Phượng. Đây là cách thứ nhất Phượng hướng dẫn các bạn chiên bánh cam. Còn phần còn lại Phượng sẽ hướng dẫn các bạn chiên cách thứ hai.
chiên bánh các bạn mà nhìn thấy nó nổi lên á, nhìn thấy thích lắm. Phượng sẽ hướng dẫn các bạn từ từ để các bạn có thể theo dõi được mà các bạn sẽ làm thành công ngay lần đầu tiên. Các bạn cứ lăn đều vào cho Phượng nha. Và bây giờ là mình sẽ chuẩn bị vớt bánh cam ra được rồi. Và sau khi các bạn chiên hết một mẻ đầu tiên mà các bạn muốn chiên tiếp mẻ thứ hai thì các bạn phải lọc dầu lại lần nữa. Phượng sẽ lọc dầu lại và để dầu nguội trở lại về vị trí ban đầu là 70 độ thì mình mới chiên mẻ thứ hai. Sau khi chiên vàng là mình sẽ chuẩn bị vớt ra. Đó. Bánh của mình hấp dẫn không các bạn? Và bây giờ Phượng sẽ lọc dầu lại. Phượng sẽ lấy một cái nồi khác và Phượng lọc cái dầu lại. Những cái cặn bã đó là Phượng sẽ bỏ hết. Và mình sẽ đo là nhiệt độ dầu. Mình phải chờ cho nhiệt độ dầu xuống 70 độ thì mình mới làm tiếp mẻ thứ hai. Và sau khi dầu của mình đã trở về vị trí là 70 độ thì mình mới đầu cho bánh cam mẻ thứ hai vào. Và Phượng sẽ hướng dẫn cho các bạn chiên cách thứ hai. Mình cũng đảo đều cái bánh cam để đừng có cho dính vào cái đáy nồi. Mình vẫn đảo liên tục nha. Để cho bánh mình đừng có dính với đáy nồi nha. Phượng vẫn phải đảo liên tục. Sau khi là bánh của Phượng đã không còn dính đáy nồi nữa thì bắt đầu Phượng sẽ lấy cái vợt bằng đó các bạn, mình sẽ lăn nó. Và lúc này mình vừa lăn mà mình vừa đè nha. Hồi nãy mình lăn không, cách đầu tiên là Phượng lăn không, cách thứ hai này Phượng vừa lăn vừa nhấn đè nó một tí xíu đó. Phượng sẽ đè nó. Khi mà các bạn đè nó thì các bạn sẽ cảm nhận được cái sự đàn hồi của nó sẽ, khi bạn đè xuống thì nó sẽ nổi lên, khi bạn đè nó xuống thì nó sẽ nổi lên. Và chiên theo cách này thì bánh của mình sẽ nở gấp đôi cái bánh hồi nãy. Và cái độ giòn của nó, cái độ giòn bánh cam này rất là lâu. Các bạn có thể để nguyên một ngày vẫn giòn. Và cái cách chiên thứ hai này thì cái hút dầu của trong bánh cam sẽ không nhiều bằng cách thứ nhất. Cách thứ nhất khi bạn cắt ra thì các bạn sẽ cảm nhận rằng cái bánh đó sẽ hút dầu nhiều hơn là cách thứ hai mình chiên. Cách thứ hai chiên là mình vừa chiên và vừa nhấn nha, vừa đè nó xuống á, gọi là vừa chiên vừa đè đó.
khi mình lăn cái cây này trên mặt bánh là mình phải vừa lăn và vừa đè, vừa lăn vừa đè. Khi các bạn đè xuống thì cái sự đàn hồi của bánh các bạn sẽ cảm nhận được là nó sẽ nổi lên, và khi bạn đè tiếp nữa thì cái hơi nó sẽ đẩy lên nữa. Các bạn vừa lăn vừa đè. Đó, các bạn cứ vừa lăn vừa đè cho bánh cho Phượng nha. Mình mà chiên thành công á, thích lắm các bạn. Nên các bạn sẽ thích làm cái bánh này lắm. Nhìn thấy cái bánh nó nổi lên, nó nhìn thích lắm. Đó, các bạn thấy không? Rất là nổi lên. Và các bạn có thấy có một cái bánh cam mà nó nhỏ xíu không? Là do không đủ cái diện tích của cái nồi để nào nở lên, nên cái bánh nó sẽ không nổi lên bằng 4 cái bánh kia. Nên khi mình chiên bánh á, tại sao mình không bỏ hết vào trong nồi mình chiên một lúc, mà mình phải chiên từ từ là do như vậy đó. Mình chiên từ từ, mình chiên chia nhiều lần để mà bánh của mình đủ độ nở. Thì lúc này thì các bạn sẽ vớt ra cái bánh nhỏ ra đi. Cách thứ hai, Phượng xin nhắc lại là mình chiên theo cách vừa lăn vừa đè bánh nha các bạn. Mình vừa lăn vừa đè thì bánh của mình nó có sự đàn hồi, nó nổi lên nhiều hơn là mình chỉ lăn không mà mình không đè. Và lúc này thì các bạn chiên tiếp để mà cho bánh mình vàng, rồi mình sẽ vớt ra. Là bây giờ mình sẽ vớt bánh ra. Các bạn thấy không? Bây giờ bánh cách chiên lần thứ hai của mình sẽ to hơn, nở hơn cách chiên lần thứ nhất. Nở gần như gấp đôi đó các bạn. Nên khi bánh cam mình nó nở rất là to gì thì cái vỏ của bánh cam rất là mỏng, ăn rất là ngon các bạn. Và bây giờ mình sẽ cắt bánh cam cho các bạn xem thử nha. Và các bạn so sánh hai cái bánh cam, cái cách chiên thứ nhất và cách chiên thứ hai. Hai cái khác nhau, các bạn thấy không? Một cái nở ít hơn và một cái nở rất là to. Bây giờ Phượng sẽ cắt cái bánh cam cách chiên lần thứ nhất ra cho các bạn xem. Ở ngoài rất là giòn, bên trong thì còn hơi dẻo dẻo mềm mềm. Bên trong các bạn thấy bên trong nếp vẫn còn dày. Đây là cái bánh cam chiên cách chiên lần thứ hai. Thì cái vỏ bánh rất mỏng các bạn ơi, mỏng lắm và rất là giòn. Cách chiên lần thứ hai mình có thể để bánh từ sáng đến chiều vẫn không mềm. Và cách chiên lần thứ hai á, theo Phượng nhận định á, thì là cách chiên lần thứ hai sẽ ít hút dầu hơn là cách chiên lần thứ nhất. Các bạn ăn vào cái độ ngấy của dầu mỡ hoàn toàn không có. Các bạn thấy không? Rất mỏng và không còn cái nếp bên trong nhiều nữa. Nếu các bạn thích ăn bánh cam mà bên ngoài giòn, ở bên trong hơi dẻo dẻo mềm mềm thì mình sẽ chiên theo cách chiên thứ nhất. Còn các bạn thích ăn giòn xốp hết và để từ sáng đến chiều không mềm, không mềm thì các bạn sẽ chiên theo cách chiên lần thứ hai.
Hai cá chiên đều lúc lắc hết, nhưng mà nó sẽ khác nhau ở cái kỹ thuật chiên thôi. Sau khi bánh cao của mình đã hoàn thành thì rất hấp dẫn đúng không các bạn? Bánh cao không? Đây, bánh cao của mình đã xong rồi nè các bạn ơi. Phượng có hướng dẫn các bạn là hai cách chiên bánh cam. Thì đây là cách chiên thứ nhất. Các bạn thấy không? Vẫn lúc lắc nha các bạn, nhưng cái nếp của bên trong này không nở ra hết, vẫn còn dày. Ăn vẫn ngon nha các bạn. Nhưng mà cái độ dẻo còn. Phượng hướng dẫn các bạn cách chiên thứ hai. Đây cũng cùng một loại nếp luôn nha, cũng cùng một kích cỡ, nhưng các bạn thấy không, độ nở rất là khác nhau. Đây là độ nở của cách chiên thứ hai Phượng đã hướng dẫn các bạn, và đây là độ nở đầu tiên Phượng hướng dẫn cho các bạn cách chiên. Hai cách chiên đều khác nhau hết các bạn. Cách chiên thứ nhất thì bánh sẽ dẻo hơn nè các bạn, vẫn giòn hết các bạn. Cách chiên thứ hai rất là giòn nè các bạn. Giòn lắm các bạn. Nếu thấy video này hay, xin các bạn like, subscribe, chia sẻ với các bạn khác cùng vào bếp với Phượng. Chúc các bạn thành công. Hẹn gặp lại các bạn các video kế tiếp. Thân ái chào tạm biệt.